Kính thưa quý vị, khách quý thân mến, hạnh phúc nhất trong cuộc đời của mỗi chúng ta đó là tìm thấy một nửa yêu thương của cuộc đã có nhau trong rất nhiều cuộc hành trình rồi. Nhưng hành trình ngày hôm nay thì thật là đặc biệt phải không ạ? Chỉ vài chục bước chân thôi, nhưng trước sự chứng kiến của quan viên hai họ, trước sự chứng kiến của toàn thể quý vị khách quý, chú rể Siêu Thới, cô dâu Hở Giang đã chính thức nên duyên vợ chồng. Và ngay lúc này đây, chúng ta hãy dành thêm một tràng tay thật lớn nữa để chúc mừng hai Phúc và Siêu ơi. Vâng, rất tuyệt vời thưa quý vị. Và ngay sau đây xin mời đại diện cho hai bên gia đình sẽ trở về sân khấu để cùng nhau tô điểm thêm bức tranh hạnh phúc trong buổi trưa ngày hôm nay. Chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời ông Dramavi và bà Siêu Le là thân sinh của chú rể Siêu Thới. Xin được trân trọng kính mời bà Rơ Lan Hờ Bư và chú Siêu Kiên là bà và chú của cô dâu Hờ Giang sẽ cùng trở về sân khấu để đứng cạnh những người con, người cháu thân yêu của mình ạ. Vâng, xin mời. Kính thưa quý vị, và ngay bây giờ là một bức tranh trọn vẹn về một đại gia đình hạnh phúc đang hiện diện trên sân khấu tình yêu của chúng tôi. Và ngay lúc này đây, thay lời cho những người thực hiện chương trình này đến từ nhà tiệc cưới Hoa Nở, chúng tôi cũng xin được long trọng tuyên bố buổi lễ thành hôn chúc hạnh phúc của chú rể Siêu Thới, cô dâu Hở Giang xin phép được bắt đầu. Một tràng tay thật lớn nữa để chúc mừng nhé. Gia đình của chúng tôi rất hân hạnh khi được đón tiếp sự hiện diện quý báu của quý bà con, cô bác, quý anh chị của tất cả các bạn đã bớt chút thời gian vàng ngọc của mình, cho dù là mùa màng đang rất là bận bịu phải không ạ, cũng đang có mặt tại nơi đây rất là đông đủ để chúc mừng hạnh phúc cho cô dâu, chú rể cũng như hai bên gia đình của chúng tôi. Và để đáp lại tấm chân tình đó thì ngay sau đây chúng tôi xin được trân trọng kính mời bà trẻ, bà Siêu Bé sẽ đại diện cho hai bên gia đình của chúng ta có những lời phát biểu cảm ơn gửi tới toàn thể quý vị khách quý. Vâng, xin mời. Kính thưa các cụ ông cụ bà và mọi người thân yêu của gia đình nhà trai và nhà gái, kính thưa quý vị đại biểu, các vị quan khách và những người bạn bè thân thiết gần xa của hai cháu Thới và Giang, tôi tên là Siêu Bé, đại diện cho họ nhà trai, xin gửi lời chúc tốt đẹp nhất đến tất cả mọi người, chúc quý vị mạnh khỏe, gia đình hạnh phúc và mong cho sự thành công và thịnh vượng của hai cháu Thới và Giang. Mong cho bữa tiệc của chúng ta có những thật nhiều vui vẻ và tốt đẹp hơn. Có gia đình, nếu mà gia đình bên nhà trai và nhà gái có gì thiếu sót cũng mong cho quý ông bà cô dì chú bác thông cảm và bỏ qua cho. Quý vị, gia đình chúng tôi xin chân thành cảm ơn ạ. Vâng ạ, thưa quý vị, hãy dành thêm cho vị đại diện đến từ nhà trai của chúng tôi một tràng tay thật lớn nhé cô ạ. Vâng, vừa rồi chúng ta đã được nghe những lời phát biểu rất là chân thành, ấm cúng đến từ gia đình của chúng tôi. Và một lần nữa thì xin được thay lời cho ekip thực hiện chương trình đến từ nhà hàng tiệc cưới Hoa Nở cũng như anh em ban nhạc Tuấn Thông Gian của chúng tôi, xin kính chúc tuần này quý vị sẽ có một bữa trưa thật là vui vẻ, hạnh phúc cùng với gia đình của chúng tôi. Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn rất nhiều. Hey, xin mời cô dâu cùng chú rể, chúng ta hãy cùng đón nhận. Thank you.
Bác ạ, xin được chúc cho tình thông gia của hai gia đình sẽ luôn luôn bền chặt keo sơn. Một lần nữa thì xin cảm ơn bố mẹ của chú rể, xin cảm ơn bà và chú của cô dâu Hở Giang. Xin mời hai gia đình chúng ta sẽ cùng trở về bàn tiệc danh dự dành cho hai họ và nhường sân khấu lại cho các con. Kính thưa quý vị, khách quý thân mến, ngày hôm nay trước sự chứng kiến của tất cả quý vị thì cô dâu Hở Giang và chú rể Siêu Thới của chúng tôi đã chính thức nên duyên vợ chồng. Và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng chứng kiến nghi thức cắt bánh và rót rượu tượng trưng cho tình yêu, sự sẻ chia của đôi bạn trẻ. Xin mời chú rể di chuyển ra phía bên ngoài đi em. Vâng, xin mời hai bạn hãy cùng di chuyển về phía cắt bánh kem. Chú rể và cô dâu ôm eo nhau đi ạ. Cùng chung tay cắt một lát thật tốt nhìn chiếc bánh cưới. Vâng, xin mời. Xin mời cô dâu, chú rể chúng ta sẽ cùng tiến về phía tháp ly pha lê. Chú rể di chuyển ra phía bên ngoài. Xin mời cô dâu. Mời xin mời hai bạn sẽ cùng đong đầy những giọt rượu nồng nàn trên tháp ly pha lê, tượng trưng cho tình yêu nồng nàn mà đôi bạn của chúng ta sẽ dành cho nhau. Bây giờ chúng tôi xin được mời toàn thể quý vị, chúng ta hãy cùng đong đầy những ly đồ uống của mình vào được không ạ? Vâng, một lần nữa cho phép MC xin được là nhịp cầu kết nối cô dâu và chú rể để chúng ta cùng hô thật to, cùng uống thật cạn để một lần nữa chúc mừng cho hạnh phúc của cô dâu Hở Giang và chú rể Siêu Thới của chúng ta. Thưa quý vị, xin mời hai bạn hãy cùng quay mặt vào nhau và cùng đan chéo tay nhau đi ạ. Đan chéo tay nhau ạ. Vâng, chúng ta sẽ hô là 1, 2, 3 chúc mừng quý vị nha. Mọi người ơi, ly đâu ạ? Mời mọi người nâng ly lên ạ. Sẵn sàng chưa mọi người ơi? 1, 2, 3 chúc mừng. Mọi người xin mời toàn thể quý vị, chúng ta hãy cùng uống cạn ly bia của mình nha. Vâng, và kính thưa toàn thể quý vị, khách quý thân mến, trong ngày vui hạnh phúc hôm nay, ngoài những lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến từ những người thân yêu, đến từ toàn thể quý vị khách quý, thì còn có những món quà rất là ý nghĩa mà gia đình của chúng tôi đã chuẩn bị để trao gửi cho cô dâu và chú rể trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Trước tiên thì chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời bố và mẹ của chú rể. Vâng ạ, xin mời bố mẹ của chú rể chúng ta sẽ cùng trở về sân khấu để trao quà cho hai con. Em không là màn thơ, anh cũng không còn là nhạc sĩ mộng mơ. Tình này nhẹ như gió, tiếng yêu này mong manh, giờ tan vỡ thôi. Sẽ ai? Bây giờ tháng mấy rồi hãy vâng, kính thưa quý vị, những ai có quà thì hãy tập trung trước sân khấu chính để chuẩn bị trở về sân khấu để trao quà cho cô dâu và chú rể của chúng tôi. Và khi đến sân khấu trao quà thì rất mong quý vị chúng ta hãy cùng nán lại một đôi phút để cùng chụp hình lưu niệm cùng với cô dâu và chú rể. Mà
sai bước bên đời thênh thang. Chỉ cần một điều em hãy nhớ, có một người từng yêu em.